Xin kính chào quý vị. Greeting to you, my brothers and sisters. Và có lời chúc mừng lễ tạ ơn đến tất cả quý vị. I want to convey our happy Thanksgiving to all of you. Cuộc sống của tôi và quý vị là những chuỗi ngày ở trên đất này. Our life is a series of days on this earth. Chúng ta nhận lãnh rất nhiều những cái ơn phước từ nơi người khác. We have received a lot of blessings from others. Nhiều bàn tay đã giúp đỡ chúng ta. So many hands have helped us. Và tất cả những sự thành công của chúng ta ngày hôm nay không phải bởi chính chúng ta. And all the successes we have today is not just by our own hands. Hãy hồi tưởng lại chúng ta bắt đầu như một em bé không có gì cả. Think of the time when you are just started life as an infant, having nothing. Kinh Thánh nói rằng chúng ta ra đời bằng hai tay không. We were born with our empty hands. Và chúng ta cũng sẽ rời khỏi cuộc đời này với hai tay không. And we will leave or depart from this earth with empty hands. Có nghĩa là những gì mà chúng ta nhận lãnh được ở trong đời này không phải là của chúng ta. It means everything we receive in this life, it's not from us. Từ những người cha người mẹ, From our parents, đã chăm sóc nuôi nấng cuộc sống của chúng ta. our mom and fathers have taken care of us. Đã ân cần dạy dỗ chúng ta. They have carefully instructed us. Rồi có những người thầy để giúp cho chúng ta, để chúng ta có thể mở mang trí tuệ. The teachers or professors have enlightened our minds to open our mind. Và không biết bao nhiêu những cái bàn tay, những tấm lòng tốt đã dành cho mỗi chúng ta. And there are so many hands, so many good hands that have reserved for us. Sở dĩ chúng ta có một cuộc sống bình an và hạnh phúc như ngày hôm nay. And as we have these good lives as we have today, không phải bởi một mình chúng ta. not just because of our own self or own effort. Cho nên người ta nói rằng không có một con người nào có thể sống một cách độc lập. And nobody can live independently. Chúng ta phụ thuộc vào rất nhiều những yếu tố. And we depend on so many factors. Chúng ta nhờ vào không biết bao nhiêu những con người. And we are depending on so many people. Và tất cả những con người đó rất tốt với chúng ta. And those are very good and kind to us. Tất cả những tấm lòng tốt đó đến từ đâu? Where are those good-hearted come from? Hãy suy nghĩ tại sao những người mẹ lại thương con mình. Think of the mothers who love their children so much. Tại sao những bậc cha mẹ có thể hy sinh suốt cả cuộc đời vì con? How could the parents sacrifice their whole life for their children? Có nhiều người nói là bởi vì cha mẹ mình tốt. And because my parents are kind or good. Không phải như vậy. Not so. Rất nhiều người ta xấu. Many are not so good. Nhưng người ta vẫn tốt với con cái của mình. But they are still good and kind to their own children. Và hãy nhìn vào các tạo vật khác. Look at other creatures. Những con mẹ, những con gà mẹ cũng yêu thương những đàn con của mình. The hen has loved her own chicken. Và rất nhiều những cái sự hy sinh của những cha mẹ dành cho con cái. And so many sacrifices have been made by our parents. Tôi muốn nói điều đó để cho chúng ta thấy rằng cái lòng tốt đó không phải tự nơi mỗi con người. And I want to say those things to say that it's not just from our own self Nhưng effort. có từ một cái nguồn suối, đó chính là Thiên Chúa. But there is a fountain where it comes from, that is God. Và Thiên Chúa đã đặt cái bản năng làm mẹ trong mỗi con người. And God has put that innate ability inside the mother. Và khi một người đàn ông họ có con thì họ có một cái tình rất đặc biệt dành cho con cái của họ. And as the fathers have his own children, he has a special heart toward the children as well. Vì vậy hôm nay chúng ta hãy ngồi đây để chúng ta suy nghĩ về những điều chúng ta cần phải biết ơn. And so today, let us sit here and ponder upon these thoughts. Một nhà văn nói rằng đặc điểm của con người đó là vong ơn. Scholars have said that a characteristic of a human being is to not to remember the blessings others have done for them. Con cái thường quên ơn cha mẹ. The children forget what their parents done for them. Và loài người chúng ta thường quên ơn Thượng Đế. And as humankind, we forget what God has done for us. Có một em kia. There's a little child. Nó được sinh ra trong một gia đình nghèo. He was born in a poor family. Và lúc nào nó cũng hận cha mẹ nó.
And he always hated his parents. Nó nói là tại sao tôi sinh ra trong cái gia đình này? Why was I born into this family? Mà không phải là sinh ra trong một gia đình giàu có. And not into that rich and wealthy family. Con người của chúng ta thường không biết ơn. And we normally do not know how to be thankful. Trong khi cái người mẹ đó hết sức yêu thương đứa con. Meanwhile, that mother always loves her own child very much. Và mãi một ngày kia em đó mới vào nhà thờ. And one day that child entered into the church. Sau biết bao nhiêu những cái thất bại của mình. And after so many failures, thì em đó mới nhận ra rằng em có một gia đình thật là tuyệt vời. And that person realized that he has a very good family. Con người của chúng ta thường vong ơn, quý vị. And we seems to be very ungrateful. Hoặc là chúng ta chỉ biết ơn một cách hời hợt. Or we are grateful just on the outside. Và Kinh Thánh cho chúng ta biết ở trong Roma đoạn 1 câu 21. And the Bible tells us in Romans chapter 1 verse 21. Con người của chúng ta dẫu biết Đức Chúa Trời. And people, even though they know God, nhưng không làm sáng danh Ngài, but they do not glorify God, không tạ ơn Ngài, and do not thank Him. Tất cả loài người chúng ta đều biết có trời. And all of human beings know that there is a God. Nhưng chúng ta có tạ ơn trời không? But do we thank God? Có một cái khu vực kia. There's an area. Người ta có một cái suối nước nóng, quý vị. And there's a hot spring there. Rồi bên cạnh cái suối nước nóng đó lại có một cái suối nữa là suối nước lạnh. And right next to it, there is a cold fountain. Những du khách đến thì họ nói rằng chắc cái dân ở đây rất là biết ơn trời lắm. And they said, oh, maybe the people who live here are very grateful to God. Nhưng người ta nói không phải như vậy đâu. But the people said, oh no, it's not so true. Khi phỏng vấn một người dân ở trong cái khu vực đó, and when they interview a certain person in that village, thì người đó than rằng là đúng ra là phải cho họ có xà bông nữa à. And we should have soap here too. Con người của chúng ta không bao giờ thỏa lòng. And we are never satisfied or content. Nhưng Ngài Đức Chúa Trời là đấng vẫn yêu thương chúng ta. But God still loves us. Ngài giống như là cha mẹ chúng ta vẫn yêu thương chúng ta. And God is like our parents still loving us. Và Kinh Thánh nói rằng là Thiên Chúa vẫn kiên nhẫn với mỗi người chúng ta. And the Bible said that God is so patient toward us. Có những người nói rằng là tôi có liên hệ gì với Thiên Chúa đâu. And people would say, oh, what relationship do I have with God? Và thậm chí có nhiều người nói rằng là tôi cũng không cần đến Thiên Chúa nữa. And there was, some would say, oh, I don't really need God. Nhưng thật ra tôi và quý vị đương sống đây. But in reality we are living now. Kinh Thánh nói rằng trong Chúa chúng ta sống, chúng ta động và chúng ta hiện hữu. And the Bible said in God we are alive and have our own being. Vừa rồi chúng ta bị Covid-19. We recently had COVID, right? Và có rất nhiều người bị bệnh phải thở oxy. And many people who were sick had to take in oxygen. Bây giờ chúng ta mới thấy oxy nó quý như thế nào. Then we realize how precious oxygen is. Có một bệnh nhân kia. There's a certain patient. Sau khi ông ta nhập bệnh và ông ta khỏi bệnh. And after he was admitted to the hospital and he recovered. Người ta đưa cho ông một cái bill. And they gave him a bill. Vì ông thở oxy những ngày ở trong bệnh viện đó cho nên số tiền nhiều lắm. Because he had to inhale all this oxygen and the bill is large. Ông cầm cái bill đó mà ông khóc. And he looked at the bill and he cried. Người ta tưởng rằng là chắc ông này ông thấy tiền nhiều quá, ông tiếc tiền cho nên ông khóc. And people think that because he saw the large bill, the invoice, then he regretted, he cried. Ông nghĩ là người ta nghĩ là ông không có tiền trả cho nên ông khóc. People think that he may not have money to pay, so that's why he's crying. Nhưng ông trả lời rằng không phải. But he answered, no, that's not right. Bởi vì tôi thấy Chúa thương tôi quá. I said because I see that God loves me so much. Lâu nay mà nếu Chúa tính cái tiền oxy thì chắc là tôi không trả được. If God has counted all the oxygen I have breathed in, then I may not be able to pay. Chúng ta đừng hít thở cái 21% oxy của Chúa đó một cách free, quý vị. We are taking in 21% of the oxygen that God has freely given us. Tiền điện này chúng ta phải trả phải không quý vị? We have to pay for these electricities. Nhưng có ai trả tiền cho mặt trời không?
But anyone pay for their solar? Và còn biết bao nhiêu những điều khác, điều tốt lành khác mà có trong thiên nhiên này. And there are so many other wonderful things that exist in nature. Hãy tưởng tượng thử đào dưới đất này mà không có nước. Imagine if you dig it up and there's no water. Không có trời mưa trong vòng 3 năm, 4 năm, 10 năm. And if there's a drought for 3, 4, 5 years, 10 years, cuộc sống chúng ta phải như thế nào? Our life must be very miserable. Người ta nghiên cứu đó, cái tầng ozone mà đương nghĩa là có ở trong khí quyển đó. And people have researched the ozone layers. Nếu không có cái tầng ozone đó thì nhiều người trong chúng ta sẽ bị ung thư da. And we will be having skin cancer. Nhưng sở dĩ chúng ta có một cuộc sống tốt lành như vậy là bởi vì Thiên Chúa đã tạo dựng nên tất cả mọi sự. Because as we have this good life, because God has created that. Một học giả nói rằng là vũ trụ này được tạo dựng nên bởi một nhà toán học đại tài. And a scholar has said that this whole universe has been created by this great mathematician. Người ta nói rằng chỉ cần mà mặt quả đất này gần hơn mặt trời, gần một chút nữa thôi. And they say if this earth is a little bit closer to the sun, chúng ta không thể sống được. We cannot live. Dạ. Chúng ta tưởng tượng đi, mặt trời là một cái khối lửa. Imagine their sun is like their large fire. Và với một cái lò lửa như vậy, tay chúng ta đưa ngang qua. And if you pass your hands over near it, chúng ta chỉ nghe ấm ấm thôi. We just feel the warmth of it. Nhưng bắt đầu bây giờ chúng ta chậm lại 10 lần. If it slow down about 10 times, thì tay của chúng ta sẽ bị cháy. And our hands will be burned. Nếu quả đất chúng ta chậm đi 10 lần. If our Earth rotation is slower 10 times, nghĩa là một ngày 240 giờ. That means every day is 240 hours. Thì ban đêm chúng ta đã chết cóng hết. Then at night we will be frozen to death. Ban ngày chúng ta sẽ bị cháy thiêu. And during the day we will be burned alive. Bao nhiêu những cây cối quý vị trồng trong vườn đó cháy thiêu hết. And all their trees or plants you have in the garden will be burned. Và nghĩ đến điều đó để chúng ta biết rằng Thiên Chúa rất yêu chúng ta. Thinking of those things, you and I know that God loves us so much. Và Kinh Thánh nói rằng Đức Chúa Trời yêu chúng ta hơn cả cha mẹ chúng ta yêu chúng ta. And the Bible said that God loves us more than our parents loving us.